Thế giới mới xin chào tất cả các bạn. Tỷ lệ lạm phát có ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển kinh tế, tài chính, thậm chí là tình hình chính trị của một quốc gia. Lạm phát có thể là động lực thúc đẩy nền kinh tế phát triển, nhưng đồng thời cũng là tác nhân kìm hãm, thậm chí đẩy nền kinh tế của một nước lao xuống vực thẳm. Hãy thử tưởng tượng vào một buổi sáng đẹp trời, bạn thức dậy ra tiệm ăn để thưởng thức bữa sáng của mình và phát hiện ra rằng bát phở bò quen thuộc giá 30.000 sáng hôm qua thì hôm nay đã thành 60.000. Vẫn chưa hết bàng hoàng thì sáng hôm sau bà bán phở thông báo với bạn giá tô phở đó đã là 120.000. Bạn bị sốc, vội vàng phóng xe ra chợ và nhận ra rằng giá cả của rất nhiều mặt hàng khác cũng đang tăng giá một cách chóng mặt. Có thể là bạn đang cho rằng mình đang nói về một câu chuyện viễn tưởng không có thật, nhưng đây đích thị là những gì mà người dân Venezuela hiện tại đang phải chịu đựng, và cũng là những gì mà người dân Zimbabwe đã phải trải qua vào năm 2008 khi mà nền kinh tế của họ đã xảy ra tình trạng siêu lạm phát. Đồng nội tệ sụp đổ, kinh tế lùn bài, cùng với đó là nạn đói trên quy mô lớn, bất ổn chính trị và tệ nạn xã hội kéo dài chính xác là những gì đã xảy ra tại các quốc gia này. Vừa rồi mình đã phác họa sơ qua về một bức tranh màu xám với những hậu quả khủng khiếp mà người dân chúng ta phải chịu đựng nếu đất nước của mình xảy ra tình trạng lạm phát mất kiểm soát. Vậy lạm phát là gì? Nguyên nhân, dấu hiệu và cách đối phó với nó như thế nào? Trong video ngày hôm nay, hãy cùng Thế giới mới tìm hiểu nhé. Nói một cách dễ hiểu thì lạm phát là sự tăng giá chung một cách liên tục của hàng hóa và dịch vụ so với một mốc thời gian cố định trong quá khứ. Khi mà mức giá chung tăng cao, một đơn vị tiền tệ sẽ mua được ít hàng hóa hơn so với trước đây. Điều đó có nghĩa là lạm phát phản ánh sự suy giảm sức mua trên một đơn vị tiền tệ. Lạm phát được đo bằng cách theo dõi sự thay đổi giá cả của một lượng lớn hàng hóa và dịch vụ trong nền kinh tế. Để các bạn dễ hiểu, mình sẽ lấy một ví dụ. Vào đầu năm 2020, bạn ra chợ mua 1 kg gạo, 1 kg thịt heo, 5 quả trứng gà, 1 kg cà chua với giá 100.000 đồng. Đến cuối năm, bạn cũng ra chợ và mua các loại hàng hóa đó với khối lượng tương tự hết 180.000 đồng. Điều đó có nghĩa là lạm phát đã tăng 80% trong 2020. Có một điều lưu ý ở đây là trong ví dụ trên, mình chỉ nêu ra một vài loại hàng hóa, nhưng trên thực tế khi tính lạm phát, nhà nước phải tính toán dựa trên rất nhiều mặt hàng cộng lại tính trung bình. So với thời gian trước tăng thì là lạm phát, còn giảm thì được gọi là giảm phát. Lạm phát có 3 mức độ. Lạm phát tự nhiên dao động từ 0 đến dưới 10%. Lạm phát phi mã là từ 10% đến dưới 1.000%. Và siêu lạm phát là trên 1.000%. Một quốc gia được cho là kiểm soát lạm phát thành công khi giữ tỷ lệ lạm phát dao động trong khoảng dưới 5% một năm. Nguyên nhân của lạm phát là gì? Có nhiều nguyên nhân dẫn tới tình trạng lạm phát, trong đó lạm phát do cầu kéo và lạm phát do chi phí đẩy được coi là hai nguyên nhân gây ra loài lạm phát tự nhiên. Khi nhu cầu của thị trường về mặt hàng nào đó tăng lên, nó sẽ kéo theo sự tăng lên về giá cả của mặt hàng đó, rồi dẫn tới sự tăng giá của hầu hết các mặt hàng khác trên thị trường. Đấy được gọi là lạm phát do cầu kéo. Bạn có thể tưởng tượng khi giá xăng dầu tăng lên thì giá cước vận chuyển người và hàng hóa cũng sẽ tăng theo. Chi phí vận chuyển tăng thì sẽ kéo theo sự tăng giá của một loạt các mặt hàng khác cũng tăng tương ứng. Lạm phát do chi phí đẩy. Chi phí đẩy của doanh nghiệp bao gồm chi phí lương nhân công, nguyên liệu, máy móc, thiết bị, nhà xưởng, thuế, bảo hiểm, v.v. Khi giá cả của một vài yếu tố này tăng lên thì tổng chi phí sản xuất cũng sẽ tăng theo. Vì thế, giá thành sản phẩm cũng sẽ tăng tương ứng để bảo toàn lợi nhuận cho doanh nghiệp. Ngoài hai nguyên nhân kể trên thì lạm phát còn xảy ra do yếu tố thị trường thay đổi, do xuất khẩu, do nhập khẩu và tiền tệ. Các nguyên nhân trên đều góp phần thúc đẩy lạm phát của một nền kinh tế. Tuy nhiên, ở video ngày hôm nay, mình muốn nói về một loại lạm phát khiến cho đồng tiền đứng trước nguy cơ sụp đổ, nền kinh tế hoàn toàn lùn bài. Đó là siêu lạm phát. Siêu lạm phát là một thuật ngữ nói về một đợt lạm phát
siêu to khổng lồ làm cho giá trị đồng tiền của một quốc gia bị hạ thấp xuống một tỷ lệ đáng báo động. Các thời kỳ siêu lạm phát thường bắt đầu khi giá cả hàng hóa và dịch vụ tăng hơn 50% trong vòng một tháng. Mình sẽ lấy một ví dụ. Khi giá một túi gạo tăng từ 10 đô lên 15 đô trong vòng một tháng và tăng lên 22,5 đô ở tháng tiếp theo, thì ở đây chúng ta đã thấy hiện tượng siêu lạm phát xảy ra. Tuy nhiên, trên thực tế, lịch sử tiền tệ thế giới thì tỷ lệ lạm phát không dừng lại ở mức 50% một tháng mà nó gia tốc nhanh đến nỗi giá cả hàng hóa và dịch vụ có thể tăng lên chóng mặt chỉ trong một ngày, thậm chí là vài giờ đồng hồ. Mặc dù mỗi đợt siêu lạm phát đều có những nguyên nhân khốn khổ riêng, thì chúng vẫn có chung những khuôn mẫu phổ biến. Thường thì bối cảnh là dịch bệnh, chiến tranh hay sự quá độ chính trị khiến cho nền kinh tế bị ảnh hưởng vốn dĩ đã có những điểm yếu cố hữu. Sau đó, dưới áp lực của những khoản chi khổng lồ từ ngân sách như chi phí theo đuổi một cuộc chiến tranh, chi tiêu phúc lợi hay là tham nhũng. Và rồi thường thì chính phủ các quốc gia này đối phó với các rắc rối của mình bằng cách in thêm thật nhiều tiền vào nền kinh tế. Kết quả thật dễ đoán. Lượng cung tiền quá lớn trong một thời gian ngắn, trong khi không được hỗ trợ bởi tăng trưởng kinh tế, đã khiến cho lạm phát có một bước nhảy phi mã đến mức không thể cứu vãn. Giá trị đồng tiền bị giảm sút một cách thê thảm, tạo ra hiệu ứng domino. Các doanh nghiệp phải đóng cửa, tỷ lệ thất nghiệp tăng lên chóng mặt, nguồn thu từ thuế bị thu hẹp, toàn xã hội trở nên hỗn loạn và cả nền kinh tế sụp đổ trong một thời gian ngắn. Các bạn đang xem kênh Thế giới mới, đừng quên nhấn like, share và subscribe để ủng hộ cho mình nhé. Những đợt siêu lạm phát thảm họa trong lịch sử tài chính thế giới. Theo kết quả khảo sát của Tổ chức Tiền tệ Quốc tế IMF, tính đến nay, thế giới đã có 57 trường hợp siêu lạm phát ngoài tầm kiểm soát đã được ghi nhận. Trong đó, Venezuela là trường hợp gần đấy nhất. Trường hợp đầu tiên xảy ra tại Pháp trong cuộc cách mạng Pháp ở thế kỷ 18, năm 1789 đến năm 1799. Khi đó, lạm phát theo tháng lên tới mức 143%. Sau đó, vào thế kỷ 20, tại Đông Âu, một loạt các đợt siêu lạm phát trở lại sau chiến tranh thế giới thứ nhất, mà điển hình là đợt siêu lạm phát xảy ra tại Đức năm 1921 đến năm 1923. Năm 1953, trước khi xảy ra chiến tranh, 1 đô la Mỹ đổi được 4 mark Đức. Tuy nhiên, chỉ 10 năm sau đó, vào tháng 10 năm 1923, 1 đô la Mỹ đã đổi được 4 tỷ mark Đức. Tỷ lệ lạm phát trong khoảng thời gian này lên tới 1 tỷ%. Lạm phát theo tháng ở mức 29.500%. Ước tính rằng cứ sau mỗi 3,7 ngày, giá cả hàng hóa lại tăng gấp đôi. Một ổ bánh mì trước chiến tranh có giá khoảng 13 cent. Và vào tháng 10 năm 1923, giá của ổ bánh mì này đã là một con số kinh hoàng, 200 tỷ mark. Đồng mark Đức lúc đó mất hết giá trị. Những câu chuyện bí hài như chở một xe cụt kịt tiền đi chợ hay là đổ tiền để sưởi ấm đã không còn là chuyện lạ đối với người dân Đức lúc bấy giờ. Vâng, đây quả thật là một cuộc siêu lạm phát kinh hoàng với những con số không bất tận. Siêu lạm phát Hy Lạp giai đoạn 1943-1946. Bắt đầu từ tháng 10 năm 1943, khi Đức chiếm đóng Hy Lạp, cuộc lạm phát này đã bùng nổ mạnh mẽ và thực sự trở thành thảm họa kinh tế đối với nước này vào tháng 10 năm 1944, khi tỷ lệ lạm phát hàng tháng tại đấy đã lên đến con số 13.800%. Năm 1942, mệnh giá lớn nhất của đồng tiền drachma Hy Lạp là 50.000, nhưng đến năm 1944, con số này đã là 100.000 tỷ. Chính phủ Hy Lạp đã phải định giá lại đồng tiền của mình và đổi tờ tiền drachma cũ sang tờ tiền mới với tỷ lệ 50 tỷ ăn 1. Chiến tranh thế giới thứ hai đã đẩy Hy Lạp vào tình trạng nợ nần chồng chất. Bởi vậy, chính phủ nước này đã không ngừng in tiền để trang trải cho những khoản chi phí khổng lồ của họ. Năm 1946, chính phủ Anh đề xuất kế hoạch bình ổn đất nước, trong đó có việc tái cơ cấu Ủy ban tiền tệ mới để quản lý chính sách tài khóa. Đến năm 1947, giá cả đã bình ổn trở lại và Hy Lạp bắt đầu thoát khỏi cơn khủng hoảng kinh tế chính trị kéo dài. Siêu lạm phát Zimbabwe tháng 11 năm 2008 là một quốc gia thuộc phía Nam châu Phi với những mỏ vàng khổng lồ cũng như sở hữu thác nước lớn nhất thế giới, được liệt vào một trong 7 kỳ quan thiên nhiên của thế giới, thác Victoria.
Thế nhưng điều đáng nói ở đây là Zimbabwe không được biết đến với một quốc gia là thiên đường du lịch, cũng không nổi tiếng với ngành công nghiệp khai khoáng, mà đất nước này lại được cả thế giới biết đến vì từng lưu hành tờ giấy bạc có mệnh giá lớn nhất thế giới, tờ 100.000 tỷ đô. Nó là kết quả của một đợt siêu lạm phát kinh hoàng xảy ra tại nước này, mà đỉnh điểm là vào tháng 11 năm 2008, khi mà mức lạm phát theo tháng là con số 79,6 tỷ %. Gần như cứ sau mỗi 24 tiếng đồng hồ, giá cả lại tăng gấp đôi. Đồng tiền mất hết giá trị, thậm chí thấp hơn một tờ giấy vệ sinh. Hãy tưởng tượng người dân nước này phải mang một xe tải tiền đến cửa hàng chỉ để mua một thứ gì đó có giá $1 tại các nước khác. Tờ tiền có mệnh giá 100.000 tỷ đô la Zimbabwe lúc đó chỉ tương đương với 40 xu Mỹ vào lúc nó bị sụp đổ. Đợt lạm phát đã gây ra một cuộc khủng hoảng kinh tế, chính trị xã hội tồi tệ nhất trong lịch sử đất nước Zimbabwe. Cùng với đó là nạn đói kéo dài, xã hội hỗn loạn, trộm cắp, cướp giật và bất ổn xã hội leo thang trong một thời gian dài sau đó. Siêu lạm phát Venezuela năm 2018. Venezuela là một quốc gia thuộc khu vực Nam Mỹ, không chỉ sở hữu trữ lượng dầu mỏ khổng lồ và là thành viên của tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC. Venezuela còn là quốc gia giàu tài nguyên thiên nhiên khác như vàng, kim cương và sở hữu bãi biển xinh đẹp vùng biển Caribe. Với lợi thế lớn như vậy, Venezuela từng là một quốc gia giàu có nhất Nam Mỹ vào những năm 2000. Tuy nhiên hiện tại, đấy là một quốc gia thất bại. Quốc gia này đang phải trải qua một cuộc khủng hoảng kinh tế, chính trị, xã hội lớn nhất trong lịch sử đất nước và cả khu vực Nam Mỹ, khi mà tỷ lệ lạm phát tại đấy tăng phi mã. Tỷ lệ lạm phát tăng hàng ngàn % mỗi năm, trong khi tỷ lệ tăng trưởng kinh tế ấm 20% mỗi năm đã đẩy kinh tế quốc gia này lao dốc thảm hại. Năm 2018, tỷ lệ lạm phát cao kỷ lục đạt ngưỡng 1 triệu %, một con số khó tin. Điều đó có nghĩa là năm 2017 bạn mua một chiếc bánh mì với giá $1, thì năm 2018 chiếc bánh mì đó đã có giá lên tới 1 triệu $. Điều đáng nói ở đây là cho đến thời điểm hiện tại, mức lạm phát này vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Hiện tại, người dân Venezuela đang phải vật lộn sống trong tình trạng thiếu hụt những loại thực phẩm cơ bản như thịt, cá, trứng, sữa. Mọi người phải chờ đợi trong vô vọng tại các cửa hàng thực phẩm nhưng không mua được thứ gì, bởi hầu hết các siêu thị đã hết sạch hàng hóa chỉ sau ít phút mở cửa. Theo kết quả một cuộc khảo sát về điều kiện sống của người dân Venezuela, nạn đói tại quốc gia này leo thang tới mức 75%, dân số mất trung bình gần 9 kg trọng lượng cơ thể vì thiếu đói. 90% dân số đang sống trong tình trạng nghèo khổ. Kể từ khi cuộc khủng hoảng nổ ra, đã có khoảng 3 triệu người rời khỏi đất nước này. Theo Quỹ tiền tệ quốc tế IMF, tỷ lệ lạm phát của Venezuela có thể lên tới 10 triệu % một năm. Kèm theo đó là nạn đói, các tệ nạn xã hội cũng như sự khủng hoảng sâu rộng về chính trị đang tạo ra những áp lực khổng lồ cho chính phủ đương nhiệm. Các bạn đang xem kênh Thế giới mới, đừng quên nhấn like, share và subscribe để ủng hộ cho mình nhé. Mọi người phải làm gì để đối phó với tình trạng siêu lạm phát? Như mình đã nói ở trên, bản chất của việc lạm phát phi mã hay siêu lạm phát ở bất kỳ quốc gia nào, nguyên nhân chính là do chính phủ nước đó đã in tiền một cách vô tội vạ, khiến lượng tiền được in ra cao hơn nhiều lần so với tốc độ tăng trưởng GDP của quốc gia đó. Các bạn có thể hình dung quá trình này như sau. Tính trong một đại lượng thời gian đủ ngắn thì lượng hàng hóa và dịch vụ của một quốc gia gần như là một hằng số. Do đó, khi lượng tiền được cung ra bao nhiêu vào nền kinh tế thì sẽ làm cho sức mua của mỗi đồng tiền giảm xuống tương ứng. Mà sức mua của đồng tiền giảm có nghĩa là bạn sẽ phải trả một lượng tiền lớn hơn cho một lượng hàng hóa tương tự. Khi đã hiểu được bản chất của vấn đề, cách duy nhất để chống lại loài lạm phát này là khi thấy lạm phát bắt đầu có dấu hiệu tăng cao bất thường, đồng nghĩa với giá cả hàng hóa và dịch vụ tăng lên, thì ngay lập tức bạn phải nhanh chóng chuyển những khoản tiền tiết kiệm của bạn tại ngân hàng thành những loại hàng hóa có giá trị để giữ tiền như vàng, bạc hay đất đai. Bạn sẽ thấy giá cả của những thứ hàng hóa mà bạn vừa mua tăng lên một cách chóng mặt trong một khoảng thời gian ngắn sau đó. Các bạn đang xem kênh Thế giới mới, nếu thấy video này đã mang lại giá trị gì đó cho
các bạn xin hãy like, share và subscribe để ủng hộ cho mình nhé. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.